Hello, chào mừng các bạn quay lại với channel của mình. Và anh em tụi mình đang có mặt tại một cánh đồng rất là quen thuộc luôn. Và ngày hôm nay thì anh em tụi mình sẽ thực hiện một cái trò nghịch ngu. Đó là tụi mình sẽ sử dụng pháo hoa và thử bắn xem nó có thể nào mà hạ gục được một cái flycam đang bay ở trên không hay không. Thì ngày hôm qua mình với lại tiếng chó đang đi nhậu bạn. Nhậu say rồi ra một cái hàng rào đá thì vô tình nhặt được một cái cục pháo hoa rõ là to luôn. Bây giờ thì mình sẽ đập hộp ra cho bạn xem. Nó trong cái bì vàng vàng đấy bạn ơi. Thử đập ra từ tiếng chó. Đây, một cục pháo hoa được sản xuất tại Made in China hay là Thái Lan gì đó. Nói chung là trên cái vỏ thì mình thấy chữ Thái Lan với lại chữ Trung Quốc bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho bạn xem toàn cảnh cái cục pháo hoa nha bạn. Đây các bạn, anh em có thấy cái dòng chữ Thái Lan ở đó không? Này, chữ Thái Lan với lại chữ Trung Quốc này. Bây giờ thì mình sẽ đập hộp ra nha. Qua hai anh em tụi mình đi nhậu xong á, kiểu đi ra hàng rào đi đá các bạn, nhặt được cục này luôn. Kiểu ở đây là hàng xí được nha, xí được luôn bạn ơi, cứ tin là xí được đi. Đây là một dàn pháo hoa 49 quả, đếm thử độ 49 mày. Đây nè, 3, 6, 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 49 77, 49 ngày, đó, mà tu luyện 49 ngày luôn. Đây là lần đầu tiên mà tụi mình thấy được cái hộp pháo hoa đó bạn ơi. Và lần đầu tiên đốt luôn ấy. Hồi giờ thì chỉ thấy người ta bắn lên trời thôi, chứ chưa bao giờ mà thấy cái hộp như thế này. Nó có nhiều giờ không hả? Lột ra luôn thử được không? Được. Ui ôi mẹ ơi, nguy hiểm quá. Được, đừng hỏi nữa. Đây các bạn, pháo hoa thì nó cũng đơn giản thôi. Ui ôi, có vẻ là nó những cái viên pháo này nó nối chung với nhau bằng một cái đường dây dẫn này. Đó, nhìn ghê chưa? Quấn lại cho chắc xíu nữa bắn rồi nó thôi tung này. Ok, quấn đi, quấn thoải mái. Miễn sao mình đừng quấn cái lỗ phía bề mặt trên là được đúng không? Thì ở đây thì anh em tụi mình đã chuẩn bị sẵn một cái cây khá là dài luôn, các bạn thấy cây không? Đó, và phía trên thì mình đỡ một cái miếng dán như thế này để mà tụi mình cho cái hộp pháo hoa lên phía trên. Để mình cầm cái cây này mình bắn cái flycam là mình chuyển động được cái hướng ấy. Đó. Và những cọng dây thép này tí nữa mình buộc cho nó kỹ lại cái hộp pháo hoa của mình cho nó khỏi bị rớt nha. Đây, cái cây này. Đó. Chờ trời nó gọi là nó sẫm xíu anh em tụi mình sẽ thực hiện clip này nhé bạn. Rồi gắn vô được không? Đấy, một thằng dựng cây lên, đúng không? Dựng cây lên. Khỏi cần dựng luôn nè. Đó, các bạn thấy đơn giản nha. Đây là một khẩu súng pháo hoa nha. Đó. Và cái mục tiêu đỡ anh em tụi mình bắn chính là cái flycam ở đằng kia. Đó, các bạn thấy flycam nha. Tí nữa thì mình sẽ điều khiển cái flycam đó, kiểu né đạn các kiểu. Và tiếng chó hay đạn gì đó thì sẽ bắn nha. Dự định là clip này có thể phá hủy khoảng tầm trên 45 củ. Nếu mà nổ phát rất luôn rồi anh em mình lấy sử dụng như gì đâu đúng không? Vui hết. Em này mà không vui rồi. Không vui. Đó chắc đi rồi, không vui rồi. Thanh niên đạt trên chỗ thì né năm sau rồi phải đi lính rồi bạn. Thôi cái gì 2 năm vơ. 2 năm vơ được không? Giờ còn bộ xương hay giờ nếu còn không, giờ chào chú đi con hả? Giờ chào chú. Ok. Được chưa? Dắt lên thử đi. Trọng chiều hướng thẳng lên thử đi. Đó, các bạn thấy chưa? Như cái này bắn ok. Đó, flycam bay phía bên đây. Đó, cứ bắn thoải mái và tao ở trên tao điều khiển. Có nghĩa là tao sẽ bay cái flycam vào trong cái tầm ngắm của cái pháo hoa này, nhưng mà tao được quyền né nha, Mục tiêu của mày là phải bắn làm sao gục được cái flycam. Đó. Bắn. Đố mình bắn vô được vậy được không? Nghĩ. Vậy. Đó, các bạn luôn chơi pháo hoa thì chúng ta chơi ở những cái địa điểm mà nó không ảnh hưởng đến ai, kiểu nó rộng xíu như nguyên cánh đồng như thế này. Đó, nhưng hả? Chờ tấm hình đây. Ok, anh chụp em tấm hình luôn. Rack. Hiện tại thì nhu cầu mua ạc liên quân với lại ạc đầu kích để chiến trong dịp Tết này rất là cao, nên ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cái trang web uy tín và giá rẻ, đó là web mua bán ạc365.com. Link web thì mình ở dưới phần mô tả ở phần comment nha. Thì đến với trang web này thì các bạn có thể mua ạc đầu kích liên quân, và các bạn có thể thử bằng may liên quân và thử bằng may đầu kích. Và anh em có thể chọn thuộc tính lọc này, các bạn có thể chọn theo giá rất là đơn giản, hợp túi tiền nữa. Thì hiện tại thì cái tài khoản của mình có 350.000. Mình sẽ tặng anh em một cái đầu kích và một cái ạc liên quân, với lại mình sẽ thử bằng may đầu kích để xem có ạc nào ngon thì anh em có thể sử dụng ở trong dịp Tết nha. Ở phần nạp tiền thì anh em có thể vào cái hướng dẫn này. Bây giờ thì mình sẽ ra trang chủ và mình tìm một cái ạc đầu kích ngon lành xíu coi. Ui mẹ ơi, giờ còn có 350k thì chắc là mua được một cái ạc thôi. 200k nha. Mình sẽ tặng cho các bạn một cái ạc gồm có cái súng văn vũ này. Đây này các bạn. Nếu mà anh em mua bằng cạc thì anh em tốn tiền hơn, còn mua ATM thì nó sẽ giảm hơn. Đấy các bạn, đây là tài khoản này.
Mật khẩu này nha, sau khi mua ạc thì mình còn có 130.000 thôi. Bây giờ mình sẽ ra trang chủ và tiếp tục mua một cái ạc liên quân nữa. Xem, mua cái ạc liên quân khoảng đây, có luôn 120.000 đây. Nếu anh em mua ATM thì nó chỉ có 100.000 thôi, mua này. Đó, ạc này nha. Mua bằng cạc này. Rồi, tài khoản đây các bạn. Mật khẩu đây. Đó, bây giờ thì mình chỉ còn có 10.000 đồng thôi. Mình sẽ thử random xem sao. Biết đâu lại ra ạc ngon. Random đột kích nha. Hiện tại thì bên random đột kích mình thấy khá là ít ạc. Mua tạm một ạc luôn. Rồi mua phát hết luôn này. Chỉ bỏ ra 9.000 đồng mà anh em có cơ hội nhận được cái ạc có VIP thì sao. Đây ạc random CF đây bạn. Bây giờ thì mình sẽ thử cái test cái ạc này bởi một cái trang web test thử xem nó có VIP không nha. Vâng, ạc này là xem thử có bao nhiêu VIP nha bạn. Hiện tại thì ạc này có 2 VIP gồm khẩu RBK Inferno Dragon và khẩu Thompson Inferno Dragon nha. Đó, thì anh em nào nhanh tay thì có thể hốt ạc đấy và sử dụng nha. Nếu anh em nào mà có nhu cầu mua ạc thì anh em có thể liên hệ cái web mua bán ạc 365.com. Và những anh em mà có cái nhu cầu mà thanh lý ạc, bán ạc thì các bạn có thể liên hệ Facebook ở đây, liên hệ Facebook admin ở đây nha bạn, nhấn vào đây này, ra Facebook luôn này. Anh em nhớ nha, link web mình để dưới phần mô tả, phần comment. Anh em nào có nhu cầu mua ạc liên quân với lại ạc đột kích thì anh em có thể truy cập và mua bán ạc 365.com để mà mua được những ạc ưng ý nha. Đó. Ok chưa? Bán nha. Rồi. Rồi các bạn ơi, rất là nhanh luôn. Mình thấy cái vờ lại cam của mình chả bị gì hết. Mé mà hình như kiểu là mình bắn còn sớm quá. Giờ trời nó kiểu là chưa tối lắm, quay nó không được đẹp. Rồi xong, đó các bạn thấy chưa? Ui mẹ ơi, các anh em nhìn nè. Ui ôi, còn coi thử con quá, đừng có chĩa vô người, Hết đâu. Hết chưa? Hết nó còn là nô nữa chứ. Ui mẹ ơi, nó đen thui luôn kìa. Không ăn đi chút. Mấy nhỏ đây hồi giờ thấy bó hoa chưa? Rồi em thấy là đốt đẹp không? Không đúng không? Trời tấu mới đẹp đúng không em? Đúng rồi. Ôi mẹ ơi, thôi tách rồi nó đang quay mà. Tách luôn. Mẹ có vẻ là anh em tụi mình kiểu là quay trời nó còn sáng quá. Nhưng mà các bạn biết làm sao không? Tụi mình thích quay buổi sáng để cho nó nhìn được cảnh đồng lúa. Nhưng mà bù lại mình nhìn cái tia sáng của pháo hoa nó không được đẹp lắm. Nhưng mà anh em thích làm cái gì nữa không? Có vẻ là cái pha lúc chiều anh em tụi mình bắn pháo hoa thì không thể nào mà mãn nhãn anh em được, cho nên là tụi mình sẽ bầm thêm vàng nữa. Mình sẽ bầm thêm vàng nữa, mới ra đường sẽ bầm thêm vàng nữa. Tức là tụi mình sẽ thử bắn máy bay buổi tối các bạn. Đây, và cái vàng này vẫn là vàng 49. Ui mẹ nó dính rồi. Đó, và tụi mình vẫn cột vào trong cái khúc gỗ này. Ui rồi coi nó nổ này, nó in dấu luôn các bạn ơi. Bây giờ chúng ta sẽ đốt buổi tối nhé bạn. Đốt buổi tối thì chắc chắn nó sẽ đẹp hơn nhiều. Đó, một quả buổi sáng, một quả buổi tối cho anh em xem. Cho nó vẹn lòng người xem nha. Tại vì cũng nhiều anh em thích xem kiểu nó sáng xíu, thấy ruộng, thấy đồng nó xanh đẹp á. Và bây giờ thì anh em tụi mình sẽ test ban đêm nha bạn. Đây là cái ngòi này. Và Đạt sẽ là người tiếp tục đốt. Đây Đạt em tiếng chó, không phải Đạt trăm rối nha bạn.
Ui mẹ ơi, anh em thấy này, mé hình như là kiểu nó cháy luôn bà cái GoPro luôn. Ui rồi ôi mẹ ơi, rồi mình tắt quay luôn này. Ui ôi, đúng rồi, GoPro nó xịn quá bạn ơi. Ui kinh khủng quá. Ok, nói chung là rất cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu anh em cảm thấy video này hay thì đợi lại một like và một subscribe ủng hộ anh em tụi mình nha. Khổ thật. Nói chung là cái flycam của anh em tụi mình không có sao, tại vì pháo bay không có tới, nó chỉ dán những cái mảnh màu đen như thế này các bạn. Đó, những cái mảnh màu đen thôi, nói chung là không sao. Ok, rất cảm ơn bạn đã xem video nha. Còn cái GoPro thì nó hơi bị cháy xíu. Nè, bạn nhìn nè. Cháy nè. Cháy nè. Cái này là mất vài củ rồi. Biết còn xài được không? Rồi hãy để lại một like ủng hộ mình nha. Bye bye tất cả anh em. Chúc anh em năm mới vui vẻ nha. biết ta còn